Hi, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Hôm nay thì là cái số lần này chúng ta cũng sẽ tiếp tục chia sẻ về nghề biên tập viên truyền hình. Ở cái số trước thì đây, mọi người cũng có thể theo dõi ở đây về sơ sơ biên tập viên truyền hình là gồm gì và quy trình như thế nào. Thì số lần này Trang sẽ chia sẻ sâu hơn về những điều gì bạn cần khi bạn muốn trở thành một biên tập viên truyền hình. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Thì lần trước chúng ta có nói là gồm có 3 mảng ha: thời sự, phóng sự và cả về làm show, về event. Thì biên tập viên truyền hình cụ thể bạn cần cái gì? Thứ nhất, một cái điều rất quan trọng luôn, đó chính là đam mê. Đam mê, trời ơi, phải có đam mê mới làm được nha. Tại vì trời ơi, cả đời chị Trang bị dùi dập bởi cái chữ này rồi mọi người. Lý do vì sao? Cái nghề này á, các bạn vô nó hơi khó, mà để các bạn trụ lại được nó càng khó gấp nhiều lần. Các bạn phải có lòng yêu nghề, các bạn phải có đủ điên, đủ máu với nghề để các bạn ở lại với nó. Nó không phải là một cái nghề để mà bạn cưỡi ngựa, bạn xem hoa nha, không phải. Nên thành thật khuyên luôn, tại vì khi mà các bạn chỉ muốn cưỡi ngựa xem hoa thôi á, nó mất thời gian của các bạn, mà nó cũng mất thời gian và tâm huyết của những người mà người ta muốn train cho các bạn nữa. Chị Trang bị kiểu tôi buồn lắm mọi người. Ngày xưa Trang rất là kiểu ngại train những cái bạn trẻ, tại vì mình sợ là các bạn chỉ thấy sự hào nhoáng ở bên ngoài, hào nhoáng của truyền hình, hào nhoáng của truyền thông và media. Các bạn bay vô, các bạn học. Xong khi mà các bạn học được 1-2 tháng, mình truyền hết những gì máu lửa, truyền hết những gì đam mê mình có, xong các bạn đùng cái các bạn gãy. Nên bị hoài luôn. Nên thành ra là cái điều đầu tiên mà Trang muốn chia sẻ là phải có đam mê. Phải có đam mê là các bạn cứ nghiên cứu cho đã đi, đã cái nư đi. Rồi xong rồi các bạn có thể hỏi chị Trang, hoặc là các bạn hỏi ai đó mà kiểu như họ đã làm nghề rồi. Hoặc các bạn cũng có thể đi theo có những cái trải nghiệm 1 tháng, 2 tháng để các bạn biết là nó cực như thế nào. Cái nghề này nó cực nha mọi người, nó không có sung sướng gì đâu. So that's why chị Trang mới nói là mọi người phải có đủ cái niềm đam mê để mọi người theo. Và cái thứ hai á, đó chính là sự sáng tạo. Vì khi bạn không có sự sáng tạo á, nó rất là khó. Giống như câu chuyện vừa rồi mà Trang có chia sẻ là về mảng phóng sự cũng như là mảng show á, chúng ta phải có sáng tạo. Tại vì mình cần phải nhìn ra được mình truyền tải cái thông điệp đó qua một hình thức nào để cho người xem, người nghe họ cảm thấy thích thú, chứ không phải có nhiêu là mình bê vô y chang vậy. Thì mình phải có sự sáng tạo. Vậy sự sáng tạo nó ở đâu? Ở trong tâm hồn. Sự sáng tạo nó ở đâu? Ở trong mindset. Thì mình cứ coi thật nhiều, mình nghiên cứu thật nhiều, xong sau đó là dần dần mình có thể mình nâng cái sự sáng tạo của mình. Có những bạn á, bạn đó không hề sáng tạo khi các bạn đó bước vô nghề luôn, nhưng sau đó dần dần các bạn coi nhiều, các bạn học nhiều, bắt đầu các bạn thử cái này thử cái nọ theo người ta, nhưng mình sửa đổi theo cách của mình một tí xíu. Thì dần dần các bạn build được một cái signature cho mình, và các bạn build được sự sáng tạo cho mình. Cái gì cũng cần thời gian cả, không ai trở thành thần đồng khi mà họ mới đẻ ra đâu mọi người ha. Có nhưng mà rất ít nha. Cái thứ ba đó chính là sự tỉ mỉ và chi tiết. Tỉ mỉ ở đây là trong cái khâu bạn đi xem bối cảnh, bạn coi nó thiếu cái gì, nó cần cái gì, bên hướng A, hướng Nam, hướng Bắc nó có gì, nó có thiếu gì hay không, rồi đèn cày nó có đốt nhiều quá, rồi nó có hết hay chưa, rồi đèn ở đó, đèn đóm ra làm sao, âm thanh ra đó nó có ổn chưa. Rồi nhiều khi á là cái lúc mà quay ở đó quay á thì ok, nhưng sau đó là quay 5 phút sau đó nó tự nó tắt máy, thì bạn cũng phải ở đó bạn coi, bạn phải ok, bạn phải nhắm vô chi tiết, chứ không phải là ok bạn cứ bấm máy quay xong bạn đi đâu cũng được, xong đến đó bạn quay lại là bạn có cái sụt quay để bao giờ bạn giận. Không phải. Ngoài cái việc tỉ mỉ ở bối cảnh khi mà bạn đi tiền trạm á, bạn cũng phải tỉ mỉ và chi tiết trong cái phần viết kịch bản luôn. Tại vì khi mà bạn càng tỉ mỉ, bạn càng chi tiết trong cái phần mà bạn lên ý tưởng, bạn viết kịch bản á, lại càng rất là dễ cho các bạn dựng phim luôn. Khi mà mình biết mình cần cái gì rồi á, mình viết nhanh lắm. ABCD hình A, đi trong hình A đó bạn cần lấy khung gì, bạn cần lấy hình ảnh như thế nào, góc như thế nào, rồi người đó đang làm cái gì, mình ghi hết chi tiết như vậy á, dễ vô cùng, dễ cả cho quay phim nữa. Tại vì quay phim họ nhìn vô kịch bản họ làm theo thôi à. Còn nếu như bạn không ghi chi tiết, bạn không ghi cụ thể vô á, bạn ghi chung chung là ok cô này đến đây, cô này ăn cái món này, hoặc là cô này đã sống ở thành phố này, vậy thôi, thì quay phim họ cũng đâu có biết quay. Thà như cùng một cái kịch bản đó, bạn có thể ghi là cô này bước chân trái vô trong cửa, lấy cái angle là
cái đôi giày của cô đó bước vô, xong sau đó chuyển cảnh là cô ấy ngồi xuống và cô ấy cầm cái đôi đũa lên đó, xong sau đó là cận cái đôi đũa và sau đó là cận cái miệng, hoặc là đã lấy trung toàn cận đó. Và cái nữa là ngày xưa chị Trang học ở một cái điều rất là quan trọng ở các thiên sa mà sếp Minh dạy cho Trang luôn, đó chính là background. Không cần biết chủ thể đẹp cỡ nào, không cần biết là xung quanh hoặc là cái câu chuyện nó như thế nào, nhưng cái background đẹp, cái background không kiểu mà không phải kiểu rác á, cái background nhìn không bị ngứa mắt thì ok. Kể cả trong cái việc bạn đi phỏng vấn người ta nha, sếp mình rất khó luôn. Khi mà phỏng vấn á, phải canh cái background đó nó có đâm vô đầu người ta hay không, cái background đó nó có đủ sạch hay chưa, cái background đó có điều gì cấm kỵ hay không, cái chữ nó có cấm hay không, cái màu nó có cấm hay chưa, các kiểu mình phải rất là kỹ trong cái phần background. Đó là cái mà Trang học được ở các thiên sa. Và cái phần tỉ mỉ chi tiết nữa, đó chính là mình sẽ truyền tải những cái mà mình cảm nhận được mà người khác không cảm nhận được ở cái sự kiện, cái con người, cái nhân vật khách mời đó. Và khi mình thấy được những cái mà người ta không thấy, mình mới là thành công. Và khi một cái sản phẩm, một cái video nào bạn làm ra thì nó phải thật chỉnh chu cả về phần nhìn và phần nghe. So that's why cần sự tỉ mỉ và sự chi tiết. Và quan điểm của riêng Trang thôi nha, thì cái Trang học được là thường á, làm về những cái video clip dạng phóng sự, mình không nói về phóng sự event nha, là tới ra bắt buộc phải đưa thông tin và có lời bình rồi. Những dạng phóng sự về con người và những cái video về giống như là những cái video trong show á, cá nhân Trang nó có hai dạng. Một á, là dùng lời bình với nhạc, hai á, là dùng hình ảnh với nhạc không lời bình. Và Trang chọn cái thứ hai. Mặc dù mình là một cái đứa rất là thích viết lời bình luôn, rất là thích viết văn, nhưng mà cái cách Trang thể hiện bằng video của Trang á là sẽ bằng hình ảnh và về phần nhạc. Bởi vì Trang ghiền nhạc dữ lắm, vì nội hai cái đó nó cũng đã thể hiện được cái mood, nó thể hiện được cái điều mà mình muốn nói ở trong cái video đó rồi, không nhất thiết là phải có lời bình. Và Trang nhớ là ngày xưa lúc mà Trang đi làm có một cái anh đó, anh nói là có hai dạng video như vậy và em phải chọn con đường của mình nên đi để tạo nên một cái signature cho mình. Và từ đó về sau, khi mà mọi người xem những cái clip nào mà không có lời bình á, là mọi người biết cái clip đó của Trang. Không cần lên tiếng, chính cả sếp cũng không cần hỏi clip đó của ai hết, sếp coi là sếp biết clip đó của Trang rồi. Và Trang cảm thấy là đã cái nư đó, vì mình không thích cái gì mình cũng phải nói ra là ok, cô này bao nhiêu tuổi, cô ấy đang đau khổ như thế nào, và sau những cái sự đau khổ đó cô ấy đã bước ra ngoài xã hội như thế nào để giúp đỡ những người khác. Mình không cần nói, mình chỉ cần thể hiện bằng hình ảnh thôi. Thì đối với Trang cái đó nó khó hơn cái việc là cái gì bạn cũng phải nói ra bằng lời bình, đúng không? Cái khó là bạn nói ra tất cả những gì bạn muốn nói bằng nhạc và hình ảnh, nó khó hơn là bằng lời bình và bằng nhạc. Thì Trang đang cố gắng hoàn thành nó. Và để mà mình xác định được á, là cái nào mình mạnh á, thì Trang nghĩ á, là các bạn cần phải làm, cần trải nghiệm, cần tìm hiểu để mình biết là mình làm cái gì của mình, cái thế mạnh của mình là cái gì nó cũng cần thời gian hết. Và khi bạn thấy là ok, mình mạnh về cái đó, mình thích cái đó thì cứ đi với nó thôi. YouTube nó khác về cái mảng biên tập viên truyền hình nha mọi người. YouTube là bắt buộc mình sẽ phải có, một là mình sẽ rất phải chuyên nghiệp, hai là mình sẽ kiểu giống như là mình thật gần gũi và tự nhiên. Thì nó khác với những cái gì mà nãy giờ Trang chia sẻ, nên chúng ta không nên đánh đồng những cái gì mà làm ở YouTube qua bên biên tập viên truyền hình, nó khác hoàn toàn nha. Vậy thì những áp lực nào, những khó khăn nào mà những biên tập viên truyền hình phải gặp? Đó chính là áp lực về idea, về ý tưởng. Tại vì không phải lúc nào mình cũng có ý tưởng hết á, đúng không mọi người? Không phải lúc nào mình cũng có mood để mà mình làm. Không phải cùng một cái câu chuyện, cùng một cái tip là ok, anh bạn đó và cái cô đó cùng thuộc dạng nhà khó khăn ngày xưa, xong bây giờ vươn lên trở thành triệu phú, rồi xong rồi mình phải diễn tả như thế nào. Nó phải khác idea chứ, nó phải truyền cảm hứng cho người ta chứ, đúng không? Vậy thì khi mà chúng ta bị cạn nguồn ý tưởng thì chúng ta nên như thế nào? Đối với Trang á, thì Trang sẽ để cho mình một cái thời gian, 1 ngày 2 ngày, để mình cảm nhận lại từ từ cái nguồn năng lượng đó của mình.
mình có thể coi thêm phim, mình có thể đọc thêm sách, tìm những cái nguồn cảm hứng khác cho mình để mình ra được cái idea. Chừng nào mình cảm thấy đã cái nư đó thì mình làm, nhưng mà nhiều khi thời gian cũng không cho phép, nhưng mà cứ cố gắng hết sức có thể. Để quan điểm của Trang khi mình đưa ra một cái sản phẩm, một cái thành phẩm cuối cùng thì là cái thành phẩm đó là cái thành phẩm chính bản thân mình cũng hài lòng với nó, chứ không phải là thành phẩm là kêu ok thôi sao cũng được, hoặc là ước gì mình làm tốt hơn. Không. Thứ hai đó chính là về thời gian. Vì làm cái công việc biên tập viên truyền hình áp lực về thời gian rất là nhiều luôn. Nên các bạn phải là cái người sắp xếp thời gian tốt, cái người biết tạo lập cái schedule trong ngày làm việc của mình thật là tốt. Để nhiều khi có những cái tin tức mà nó rất là nóng hổi giữa đêm vậy đó, rồi ngày mai bạn phải đi quay sớm, hoặc là ngày mai bạn phải viết kịch bản sớm, thì bạn phải là cái người luôn luôn trong tâm thế sẵn sàng nếu có bất kỳ một cái sự kiện, một cái tin hot nào xảy ra. Và bạn sẽ phải làm việc với cường độ công việc và thời gian rất chặt chẽ, thì bạn cũng phải là người chịu được áp lực công việc rất là nhiều. Và cái thứ ba đó chính là về sức khỏe. Cái này là Trang cũng đã gặp phải luôn. Khi mà mình làm việc ở cường độ quá cao, mình cứ tập trung mình làm thì mình không có quan tâm tới sức khỏe của mình. Đến một ngày nào đó mà nó tụt dốc không phanh là lúc đó mình đỡ không kịp. Không chỉ mình Trang mà tất cả những người đồng nghiệp của Trang ngày xưa, có nhiều anh chị cũng đã bị rơi vào trường hợp này. Thì mình cũng phải chuẩn bị cho mình một cái sức khỏe tốt. Và khi mà mình lao vào công việc á, mình cũng phải biết sắp xếp thời gian giữa cái việc nghỉ ngơi và cái việc làm việc. Ở thời gian đầu á, khi mà mình bắt đầu vô việc á, đối với những bạn mà yêu nghề á, các bạn sẵn sàng như con thiêu thân vậy, các bạn lao vào các bạn làm. Nhưng mà mình cũng phải nên sắp xếp thời gian như thế nào để cho hiệu quả, để tránh trường hợp sau này già như chị Trang rồi thì là mấy bạn mới biết là thấy sức khỏe nó rất là quan trọng. Mặc dù đó là cái thời gian thanh xuân đẹp nhất để mình có nhiều sức khỏe để mình học, nhưng mà cũng phải biết tiết chế thời gian của mình một tí xíu. Ra thì còn rất là nhiều áp lực khác mà chúng ta sẽ phải gặp phải khi chúng ta trở thành biên tập viên truyền hình, nhưng hù mọi người vậy thôi. Nói chung là nghề nghiệp nào thì cũng sẽ có những cái áp lực riêng của nó, những cái khó khăn riêng của nó. Chỉ là chung quy lại, chúng ta có đủ đam mê, chúng ta có đủ nhiệt huyết và tình yêu của mình dành cho nghề đó hay không thôi. Rất cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi cái số lần này của Quỳnh Trang. Hy vọng là tất cả mọi người cũng như là các bạn đã có được cho mình những cái thông tin hoặc là những cái định nghĩa cơ bản về nghề biên tập viên truyền hình sơ sơ như thế nào ha. Rồi nếu như mọi người có bất kỳ một câu hỏi nào về nghề biên tập viên truyền hình hoặc là những cái nghề khác liên quan tới media hoặc truyền hình cũng như là marketing thì comment ở bên dưới để cho Trang cũng có thể trả lời tất cả những câu hỏi của mọi người. Xin cảm ơn mọi người một lần nữa và xin chào cũng như là hẹn gặp lại tất cả mọi người trong chương trình lần sau. Bye bye. Bye.